Dấu ấn lịch sử xin chào tất cả các bạn. Các bạn thân mến, Lý Huệ Tông được sử sách ghi lại là ông vua với số phận u sầu nhất nhà Lý và lời nguyền ám ảnh lên dòng họ nhà Trần. Hãy cùng theo chân dấu ấn lịch sử để cùng tìm hiểu rõ hơn về vị vua này. Lý Huệ Tông 1194-1226 là vị vua thứ 8 của nhà Lý, cai trị từ năm 1211 đến năm 1224. Ông tên thật là Lý Sảm hay Lý Hạo Sảm, sinh tại kinh đô Thăng Long. Lý Sảm là con trưởng của Lý Cao Tông, mẹ là hoàng hậu họ Đàm. Năm Mậu Thìn 1208, ông được vua cha lập làm thái tử, lúc đó ông 15 tuổi. Sinh thời, vua cha Lý Cao Tông rất bê tha, đất nước lúc này lại đang suy đồi nên Huệ Tông nối ngôi nếu biết phát huy tài năng sẽ có nhiều hứa hẹn. Nhưng khi ông lên ngôi lại chỉ lo lắng cho mối tình đầu của mình chứ không chú ý đến việc quốc gia đại sự. Từ khi Trần Thị Dung trở thành hoàng hậu, vua lại bị mắc bệnh trúng phong, chữa không hiệu nghiệm nên vua chỉ ở trong cung, quyền hành dần rơi vào tay họ Trần. Thời gian Lý Huệ Tông ở ngôi, thiên hạ loạn lạc, triều chính suy vi, còn vua lại không có tài năng trị nước, bản thân bị bệnh nên mọi chuyện quân quốc quan trọng đều giao cho thái úy Đàm Dĩ Mông. Sau khi Đàm Dĩ Mông thất bại trong việc tranh giành chính sự với họ Trần, Lý Huệ Tông chịu sự khống chế của Trần Tự Khánh. Sau khi Trần Tự Khánh chết, quyền lực lại chuyển sang cho người em họ Tự Khánh là Trần Thủ Độ. Đây là người đóng vai trò chủ yếu trong cuộc đảo chính cung đình triều Lý với những việc làm táo bạo. Vua Lý Huệ Tông không có con trai, hoàng hậu Trần Thị Dung sinh cho ông được 2 người con gái. Người con cả tên là Lý Ngọc Oanh, sinh năm 1216, được phong làm Thuận Thiên công chúa. Người con gái thứ hai là Lý Phật Kim, sau đổi thành Lý Thiên Hinh, sinh năm 1218, được phong làm Chiêu Thánh công chúa. Tháng 10 năm Giáp Thân 1224, vua Lý Huệ Tông bị Điện Tiền chỉ huy sứ Trần Thủ Độ, anh họ Sa và sau này là chồng của hoàng hậu Trần Thị Dung, ép đi tu và xuống chiếu lập Lý Phật Kim làm hoàng thái tử, nhường ngôi lại cho con gái. Sau khi lên ngôi 5-6 tuổi, Lý Phật Kim đổi tên thành Lý Chiêu Hoàng. Các bạn thân mến, có một câu hỏi đặt ra là vì sao con gái cả là công chúa Lý Ngọc Oanh tuổi đã trưởng thành lại không được nhận ngôi báu? Có thể thấy, sở dĩ Lý Huệ Tông không nhường ngôi cho con gái cả là bởi vì lúc đó Thuận Thiên công chúa đã về làm dâu nhà họ Trần. Theo quan niệm dâu là con, rể là khách, xuất giá thì tòng phu, thì Thuận Thiên công chúa không còn là người hoàng tộc họ Lý nữa. Việc chuyển giao quyền lực này là nằm trong tính toán của Trần Thủ Độ. Nếu truyền ngôi cho Lý Ngọc Oanh khi này đang là vợ Trần Liễu, với âm mưu của mình, sớm muộn gì Trần Thủ Độ cũng sẽ ép Ngọc Oanh nhường ngôi cho người họ Trần nhà mình. Lúc này, hợp lý nhất chỉ có thể là Trần Liễu. Thế nhưng bản thân Trần Liễu không phải là người dễ điều khiển, không dễ dàng cho chính sự về sau. Khi đó, Lý Chiêu Hoàng là người hợp lý nhất trong ván cờ chính trị của Trần Thủ Độ. Ngoài ra, việc ép Lý Huệ Tông truyền ngôi cho con gái thứ là một bước nằm trong mưu tính của Trần Thủ Độ. Bởi vì vua nối ngôi còn nhỏ tuổi thì việc điều khiển càng dễ. Hơn nữa, lại càng cần có người nhiếp chính trị quốc, mà người nhiếp chính ở đây không ai khác chính là mẹ vua, tức Thuận Trinh Thái hậu Trần Thị Dung. Sau khi Chiêu Hoàng lên ngôi năm 1224 thì một năm sau đó, năm 1225, Trần Thủ Độ dàn xếp cho cháu của mình là Trần Cảnh, em trai Trần Liễu, vua Trần Thái Tông sau này, vào cung hầu hạ Chiêu Hoàng. Sau đó, Trần Thủ Độ dựng nên cuộc hôn nhân giữa Lý Chiêu Hoàng và Trần Cảnh, rồi chuyển giao triều chính bằng cách để Lý Chiêu Hoàng nhường, thực chất là ép ngôi cho chồng. Thực ra, hoàn cảnh của Lý Huệ Tông không thể làm khác được vì quyền hành thế lực của ông không có nhiều. Nhà Lý mất ngôi vị, đó là kết quả tất yếu của nhiều nguyên nhân xuất phát từ yếu tố xã hội khách quan và cả những yếu tố chủ quan từ chính vương triều này. Rõ nét nhất là không giải quyết được những vấn đề xã hội bức thiết. Nếu như Lý Chiêu Hoàng là quân cờ chính trị thì Lý Huệ Tông có lẽ là nạn nhân chính trị bởi tay Trần Thủ Độ. Năm 1226, Lý Huệ Tông khi này đã đi tu và ở chùa Chân Giáo, thường ngồi nhổ cỏ ở trước cửa chùa. Thủ Độ đi qua trông thấy nói: "Nhổ cỏ phải nhổ hết rễ sâu." Huệ Tông đứng dậy phủi tay nói: "Lời của ngươi nói ta đây hiểu rồi." Sau Huệ Tông ra chợ cửa Đông, nhân dân canh nhau chạy ra xem, có người động lòng thương khóc. Thủ Độ sợ lòng người tưởng nhớ đến vua cũ sẽ sinh ra sự biến loạn nên lại càng canh giữ dò xét nghiêm mật hơn trước. Thủ Độ sai người đem hương hoa đến dâng và nói rằng: "Quan thượng phụ có lời trần thỉnh." Lý Huệ Tông giận lắm, nói rằng: "Ta tụng kinh xong sẽ tự tử." Rồi vào buồng ngủ khấn rằng: "Thiên hạ nhà ta đã rơi vào tay ngươi, ngươi lại còn giết ta. Ngày nay ta chết như thế nào, đến khi khác con cháu các ngươi cũng sẽ bị như thế." Rồi thắt cổ tự tử, kết thúc cuộc đời đầy u sầu của mình và để lại lời nguyền đáng sợ cho dòng họ Trần. Sau này, vì sợ lời nguyền của Huệ Tông cũng như lo người ngoài cướp ngôi, Tôn thất nhà Trần đã cố gắng duy trì dòng tộc.
bằng cách kết hôn cận huyết, điển hình như Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn lấy vợ là cô ruột của ông, hay như vua Trần Thánh Tông lấy Thiên Cảm công chúa là chị em con chú bác. Ngay cả Thiên Cực công chúa Linh Từ Quốc mẫu Trần Thị Dung, người lấy thủ độ, cũng là chị em họ của ông. Tuy nhiên, đến cuối thời Trần, lời nguyền năm xưa của Lý Huệ Tông đã ứng nghiệm lên vua Trần Thuận Tông với hoàn cảnh y hệt Lý Huệ Tông. Năm 1398, Hồ Quý Ly ép Thuận Tông nhường ngôi cho Thái tử Trần An với cớ Thuận Tông có vấn đề về thần kinh nên làm Thái Thượng Hoàng và khuyên ông đi tu theo đạo giáo, giống như Lý Huệ Tông sau khi bị bệnh bị Trần Thủ Độ ép phải nhường ngôi cho Lý Chiêu Hoàng. Tháng 4 năm 1399, Hồ Quý Ly ép Thuận Tông phải đi tu đạo ở quán Ngọc Thanh, thôn Đạo Thủy, rồi sai Sa Kỵ Thượng tướng quân Phạm Khả Vĩnh đem thắt cổ cho chết, chấm dứt sự cai trị đất nước của dòng họ Trần. Trở lại câu chuyện Trần Thủ Độ đối xử với Lý Huệ Tông thời điểm 1226, việc Trần Thủ Độ canh phòng nghiêm ngặt Lý Huệ Tông là điều dễ hiểu. Thậm chí bức tử vị Thượng Hoàng nhà Lý cũng không lạ, khi đó là mối lo hàng đầu trong việc giữ ngôi vua của họ Trần. Nhưng chi tiết Lý Huệ Tông khấn nguyền họ Trần trong phòng ngủ mà đưa vào sử thì thật bất bình thường. Đơn giản trong buồng kín, lời khấn thầm đó làm sao lọt ra ngoài. Hơn nữa, có ai tính tai nghe thấy cũng đâu dám nói đến tai sử quan chuyện mang vạ vào thân này. Suy cho cùng, đó cũng chỉ là những chuyện dân gian được ghi vào sử mà không ghi chú rõ để hậu thế dễ coi là thực. Câu chuyện lời khấn nhỏ của Lý Huệ Tông nơi buồng ngủ có lẽ là những giai thoại dân gian tồn tại thời kỳ cuối nhà Trần được các sử gia nhà Lê ghi vào. Giai thoại lời nguyền của Lý Huệ Tông rất có lợi cho Hồ Quý Ly vì nó cho thấy việc nhà Trần mất ngôi cũng giống như cái giá của chuyện nhân quả. Có thể tin rằng khi nhà Trần hưng thịnh thì giai thoại như vậy khó tồn tại và càng không thể được đưa vào sử sách. Liệu giai thoại đó có phải người của Hồ Quý Ly thời kỳ mặt Trần tung ra để mê hoặc nhân tâm không? Đó là câu chuyện lịch sử mà hậu thế chúng ta tôn trọng. Các bạn thân mến, video ngày hôm nay xin phép được dừng lại tại đây. Các bạn có ý kiến đóng góp, hãy để lại comment bên dưới phần bình luận để dấu ấn lịch sử tiếp thu và hoàn thiện hơn. Nhớ like và đăng ký ủng hộ kênh để tiếp tục theo dõi những thông tin hữu ích về lịch sử. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.